Nhằm giúp khách hàng lắp đặt chính xác, mang lại tối đa hiệu quả, sau đây kỹ thuật viên của Hồng Khí sẽ hướng dẫn quy trình lắp đặt nhám đúng kỹ thuật trên máy chà nhám chổi thùng DNN. Ngoài DNN, các loại máy khác nếu có cấu tạo trục nhám tương tự đều có thể sử dụng cách lắp này. Cấu tạo của máy DNN gồm một trục đĩa và hai trục thẳng. Để thay nhám, đầu tiên phải điều chỉnh độ cao trục trên bảng điều khiển lên mức cao nhất là 100mm. Việc này sẽ giúp quá trình thay nhám được thực hiện dễ dàng hơn. Sau đó, ở 4 góc trục ta tháo 4 con mai và kéo trục ra. Để tháo được trục đĩa trong máy, chúng ta quay trục cùng chiều kim đồng hồ. Khi tháo được trục, bước tiếp theo là gỡ lần lượt cổng xin hay còn gọi là cổng roll và vòng chặn chổi. Sau đó dễ dàng rút được nhám cũ ra ngoài, tiến hành thay dây nhám mới. Tại đây, khách hàng cần đặc biệt chú ý đến vị trí đặt dây nhám. Dây nhám và bề mặt chà nhám luôn luôn được đặt bên phải chỗ nhám theo chiều quay của trục đĩa, tránh trường hợp đặt sai vị trí, dẫn đến việc chà nhám không được hiệu quả, hao phí nguyên liệu. Sau khi thay nhám, chúng ta cần lắp cẩn thận vòng chặn chổi và còng xin. Hai dây này sẽ giúp cố định vải nhám khi máy hoạt động với quỹ đạo quay tròn. Cuối cùng là đè lông đền vào trục, lắp trục vào máy theo chiều ngược kim đồng hồ và vặn lại con mai cố định. Thao tác này thực hiện tương tự với các trục đĩa khác trên máy. Đối với trục thẳng trên các loại máy chế biến gỗ mang thương hiệu Hồng Khí, để tháo trục, ta cũng tiến hành tháo con mai ở các góc như trục đĩa. Sau đó tháo còng xin, vòng chặn chổi, rút dây nhám cũ và thay dây nhám mới. Lưu ý để đảm bảo chất lượng chà nhám, dây nhám chổi luôn luôn bên phải cạnh chổi trắng dài. Đồng thời bề mặt nhám cùng chiều quay của trục. Tức là nếu trục quay theo chiều kim đồng hồ thì vải nhám sẽ nằm bên phải chổi trắng dài và bề mặt nhám sẽ quay ra hướng cùng chiều quay của trục. Bước tiếp theo là lắp dây cao su và còng xin vào trục để cố định dây nhám. Sau cùng là đóng lại con mai trên khuôn máy. Vậy là công đoạn thay nhám đã được hoàn thành vô cùng nhanh chóng và dễ thực hiện. Độ hao mòn của vải nhám cần được theo dõi thường xuyên. Việc này sẽ giúp đảm bảo chất lượng chà nhám đạt ở mức tốt nhất. Với kinh nghiệm nhiều năm, chúng tôi đã nghiên cứu ra phương pháp sử dụng nhám hiệu quả. Với 24 cây nhám, độ bền cao nhất sẽ vào khoảng 18 giờ với bản cắt 20mm và 17 giờ với trục nhám phối bản cắt 10mm và 20mm. Sau thời gian này, hiệu quả chà nhám chỉ còn 25%. Tuy nhiên, để kéo dài hiệu năng, sau 17 đến 18 giờ sử dụng, người dùng có thể thay mỗi ngày 4 cây nhám liền kề cho đến khi hết cây nhám cuối cùng. Vòng lặp này sẽ giúp tăng độ hiệu quả của việc chà nhám từ 25 đến 75%, vừa tiết kiệm được chi phí, vừa đảm bảo chất lượng chà nhám. Ngoài phương pháp này, khách hàng có thể tiết kiệm được chi phí vải nhám thông qua việc kiểm soát tốc độ của trục quay. Nhiều khách hàng có quan điểm tốc độ trục quay càng lớn thì hiệu suất càng cao, nhưng không phải vậy. Ngược lại, việc này còn khiến doanh nghiệp tốn rất nhiều chi phí cho việc thay nhám. Chúng tôi đã làm một thí nghiệm nhỏ với hai trục nhám làm việc liên tục trong 8 giờ với tốc độ lần lượt là 1000 vòng trên phút và 450 vòng trên phút. Sau thời gian làm việc, vải nhám của trục có tốc độ quay 450 vòng trên phút, có bề mặt bình thường, không có hiện tượng hư hỏng. Tuy nhiên, bề mặt vải nhám của trục có tốc độ quay 1000 vòng trên phút, lại rách, biến dạng và không thể sử dụng trong lần chà nhám sau. Như vậy, tốc độ trục nhám càng cao thì vòng đời của vải nhám càng ngắn lại. Chính vì thế, khách hàng cần lưu ý việc này để sử dụng vải nhám hiệu quả và đạt được năng suất cao. Khách hàng quan tâm và cần tư vấn thêm về các sản phẩm vật liệu mài mòn trong ngành chế biến gỗ, vui lòng để lại thông tin bên dưới phần bình luận hoặc liên hệ ngay hotline 1900 636 536 để được hỗ trợ nhanh nhất.